Anh em đang chuẩn bị một ít đồ để lên rừng đào khoai mọi người ạ. Đây là ớt Peru của anh Hiệu. Đấy. Đây mình mang đi một cái nồi bé nữa. Nhà bếp của anh em mình. Đây có lợn gác bếp đây mọi người. Lợn gác bếp 5 năm lên này. Hôn khói hết này. 5 năm rồi đấy. Còn đuôi. Bẫy của em để ở tận đâu? Cái bẫy của em ở dưới cái tháp kìa. Bẫy của mình hôm mình đặt ở khu vực mấy cái tháp kia mọi người ạ. Xa quá. Đây anh em mình đến rồi. Đây anh em mình phải đi tìm khoai để đào đây. Hồ trên này còn có một thửa ruộng. Đây là vũng Châu Đầm này mọi người. Ô, ai ra đây phải bẫy chim không nhỉ? À không phải đâu nhỉ? Cây đâu? Điếu vứt đây. Không? Đây, phải Nhiều chim lắm mọi người ạ. Anh có mang súng cao su đi không? Quên rồi, anh quên bảo là đấy. Đang quên cái gì, bảo đi vội quá. Ui, nhiều chim lắm. Thế anh em mình đi tìm khoai đó. Tí thì khoai mình quay cho mọi người xem nhá. Đây. Huyện ở tít dưới này này mọi người này. Bên kia cái đường đi Đồng Văn này. Đường đi Đồng Văn. Mở lắm này. Đấy, đường đi Đồng Văn này. Đây cái đường đi Đồng Văn. Phố cổ Đồng Văn đấy. Nước khe, nước khen này. Đây Châu Đầm. Bây giờ anh em mình mới bắt đầu tìm khoai. Thấy thì mới đào. Thấy lá thôi anh. Lá đồ dây nó khối rồi, nó chưa mọc đâu. Đây tí mình sẽ đào vào lỗ chuột này. Anh em mình lại có thêm thịt ăn rồi. Không ăn khoai không có sức đào khoai đấy. Đây bạn Tuyến đang đào một dây ở đây này. Đây anh em mình đang đào củ mài nhá mọi người nhá. Này củ mài, củ này ăn đẹp tuyệt vời luôn. Củ mài bạn tập trước anh em mình đi anh em mình để giao đào được mấy củ ấy. Nhưng mà anh em mình lại không được nấu, không được chế biến cho mọi người xem thì tập này thì anh em mình nấu chế biến luôn. Đây mình xin phép tắt máy quay để mình đào cái lỗ chuột này đó. Xem có con nào không nhá. Để đào được củ mài này là vất vả lắm đấy mọi người ạ. Vì củ này ở rất là sâu. Củ này ở sâu lắm. Phải xuống tầm 1 mét. Sâu 1 mét xuống dưới đất. Có củ còn xuống sâu hơn đấy.
mấy mét đấy. Anh em Tây Bắc cũng đi đào suốt rồi. Anh em đợt có cái kênh của ông nào ấy đào được một củ to dài của ấy, chất lượng thật. Ở trên mình thì có củ nhỏ thôi mọi người ạ. Củ to thì ít khi gặp lắm. Ôi, chết mệt đấy. Ui, chim rừng đang đấu nhau này. Đấy. Chim rừng đang đấu ấy. Đấu hót đấy. Đâu, đằng bên kia nhiều thật đấy. Ui. Đây có bọt con gì đấy nhỉ? Sau cây nó ra bọt con gì ấy nhỉ? Bọt, đây là bọt con gì ấy? Đây này. Đây con gì ấy? Chưa thấy dây khoai nào anh? Chưa thấy dây nào à? Đứt hết, trâu đi nhắm đứt hết. Đây này, cái này nhìn giống cái ô thật, chắc mình chặt cây này làm cái ô luôn là vừa à. Đẹp á. Đây. Đây. Quay một cái xem này. Nó hình cái ô luôn. Giống hình cái ô luôn này. Trâu nó dẫm đứt hết rồi. Phải đào xuống để tìm. Trâu chấm đứt. Thấy ấy, dây to mà, dây này to mà. Đây cũng có một dây rồi đây này. Nhưng mà dây này về cũng to này, đây này, nó về đây. Trâu gì nó đâu đây rồi, nó cũng ở đâu đây thôi mà. Đào phát thấy mà. Nó mọc rồi đây này, đây em cứ thấy một dây rồi. Tìm một hai dây gần nhau đào nhưng nó dễ. Xa. Phải đi tìm. Nằm bên nào nữa giờ. Đây là mâm xôi mọi người này. Mâm xôi tháng mấy nó mới chín nha anh nhỉ? Tháng 4 à? Năm nay có nhuận đây. Nhuận 2 tháng đây. Đây mâm xôi. Mình đi mua mâm xôi mua sim anh em mình lại phải lên trường quay cho mọi người xem. Ôi, xà đây rồi. Đây à? Đây rồi, chạy đâu cho thoát thế. Đúng không đấy? Ôi xà. Hả? Đúng không anh? Đào bao giờ xịt đâu, chưa phát nào xịt luôn. Nhô lên có một tí thôi. Bạn Tuyến đào được chưa? Xấu thế. Đi xem bạn Tuyến đào được chưa nhá. Ui, sâu thế. Mọi người xem cái hố này. Đây nó còn là một cái bách tả ly nhé, cao hơn cái cán cuốc. Đây mọi người ạ. Củ mài của mình đây, của anh em mình đây. Đây. Đây anh em mình phải mang ra khe rửa sạch. Ăn cả bò được mà nhỉ. Chắc được 1 cân này. Họ không biết chợ bán cân bao tiền nhỉ, của mài này. Ngày xưa thì nó là ăn thay cơm mọi người ạ. Ngày xưa các cụ đói thì đi đào củ mài này phải ăn thay cơm. Ngày xưa có cái này ăn là tốt lắm rồi đấy. Còn bây giờ thì nó được coi như kiểu đặc sản đấy. Bởi vì ăn nó ngon mà. Ngày xưa ăn nhiều quá đâm ra nó thành không ngon. Chứ bây giờ lâu lâu ăn cái này ấy, ngon tuyệt vời luôn. Kiếm mà không có rồi. Mà củ mai này hầu như ở rừng ở khu vực nào cũng có. Mạn Tây Bắc cũng có. Mạn vùng cao anh em mình có này. Cao nguyên đá này mọi người. Cái núi bên kia là đá nhá. Nguyên đá là đá thôi. Trời nắng như này mà vẫn còn những kiểu là nhìn như kiểu sương mù ấy. Để zoom lên cho mọi người ngắm cảnh núi đá.
có mãi ở cái đường này này, ở bên chỗ đường bên này nữa còn có đường vòng đi Sùng Thài. Hôm nào mình đi bộ khám phá con cung đường đấy cho mọi người nhé. Mọi người like hộ mình được 100 like video này thì mình sẽ đi khám phá. Đây đỉnh con rùa này, hình nó như con rùa này, gọi là đỉnh con rùa. Nên anh em mình tự đặt tên này. Mình phải đi khám phá vòng đấy, ra hết quả núi này là đến Sùng Thài. Chim kêu quá nhiều luôn. Chưa hết à? Đây chưa hết à? Củ nó củ to. Cái này mấy giây liền đấy nhỉ? 2 giây. 3 2 giây. giây. Sâu thật. Rồi để mình sẽ viết tắt máy quay mình hộ anh em cất khoai đã, mình bỏ đất ra xong rồi mình cho vào bao tải nhé. Tí anh em mình tìm tạo được nhiều anh em mình tìm chỗ nào anh mình ngồi nấu ăn luôn mọi người ạ. Chắc là tối mới về. Ở đây gọi là cung đắc anh nhỉ? Cung đắc đây. Ngày xưa lên đây lấy củi suốt mọi người ạ. Còn trèo lên còn lên mãi tận bản Uốc trên này. Này chôn à? Em chôn mà. Chôn đấy là nhiều. Chả biết anh bốn chôn mà. Để vào cái Đây này, ngọn này ăn được này mọi người này. Mình rảnh rỗi mình sẽ tranh thủ mình đi hái mấy ngọn này thì ăn. Còn dương xí cũng ăn được. Ngọn non ăn được, ăn đẹp luôn. Tuyến ơi. Tuyến ơi, Tuyến tí dưới kia rồi. Hả? Hay là ngất rồi á? Tuyến ơi! Đấy. Đi đâu rồi? Lên đây đi! Đây mấy nhiều lắm, ở khu vực này nhiều. Đây, anh Hiểu đang chặt cây để làm cái cán quạt. Nên mình mang mỗi cái xuồng lên với Tuyến mang theo sắn này. Cây này đào sâu luôn cho nó mặt trời lặn nữa. Đâu, tí còn nắng hơn anh ạ, tí nó lên mặt trời lên đỉnh thì nó sang bên kia mà. Hả? Mặt trời tí nó còn sang bên kia mà. Nhưng mà đây là dây dưới kia chặt to hơn à kia. Thằng chu kia, đắp không cuốc đi đào dưới dây dưới trước. Dây trên này bị đào dần. Thành gấu trúc. Thờ thì làm gấu trúc cái cho thành gấu trúc luôn. Ôi, Nó bị cọp vào nhỉ? hiểu thế nhỉ? Có cái quả đấy nó bị cọp à? Cái cuốc nó bị cọp rồi. Cọp quá. Rồi, cọp như này. Vô. Nó truy đến cái dây kia sau rồi nhá. Tuyến á? Phải không? Không phải đâu, nó bên này thôi. Bạn ấy ở bên này thôi. Đấy, Tuyến bên này. Khóc. Này. Này.
chắc chắn chưa? Không sắc em nữa kìa. Cái dây dễ thôi nhỉ. Thế tả ly đào dễ hơn. Thế đào sâu này cơ mà. Đây, nó còn lấp bớt rồi đấy. Cái sâu này. Được đấy. Biết làm ăn đấy. Ăn củ mại không phải đơn giản đâu mọi người ạ. Vất vả lắm. Ra bên kia. Đấy. Thục. Mỗi một giây thôi à? Chút tí nào tí. Hả? Tao này có không là không? Cái này màu gì trong này? Ui đây có cái này quả gì đây này? Quả gì đây anh nhỉ? Ui cái dây này á? Dây này mà chưa ai đào thì đúng là thôi rồi, hỏng hình luôn. Quá to. Dây càng to thì củ nó càng to à? Đi tìm cái gì để đào cái to như đi đào cái bé đào gì? Đâu rồi? Chạy về đây. Dây này to thật. Đi về đây. Thọc về đây. Rồi, cua xuống đây. Ôi dồi ôi. Giấm xuống nó rồi. Ít đất thì thôi rồi. À đây rồi. Lại thọc xuống đây à? Vãi cứt nhỉ? To thật. Sao hết? Từ từ nha, em từ từ nha. Đợi anh thấy gốc đó. Đợi anh thấy gốc đó. Không Đi. này đi nhấm đứt phát là không tìm thấy đâu. Ủa, nó đào hay sao rồi? Cái này ăn đẹp đấy mọi người ạ. Ngọn này ăn đẹp đấy. Gai. Ui gai chọc mình nó. Dã man thật mọi người ạ. Đau thật. Một khi đã đau thì mình cũng phải ăn thôi. Ngày xưa hồi bé còn đói quá lấy cái lá này chấm muối ăn luôn mà. Đây mình mời mọi người nhá. Mời mọi người ăn ngọn mâm xôi. Con này phải chấm cái muối kia của anh mới ngon. Muối ở trên ấy. Ăn không nó có cái vị hơi chát. Đi xuống rãnh này lấy có cái ấy kia ấy, cây chua ấy. Xong rồi nó xuống đây này, nó cú này rồi. Họ đào rồi à? Nó đúng là cây to là đúng rồi thôi này, đây này. Bao nhiêu dây xuống đây hết đây này. Đây. Có người đào rồi mọi người ạ. Đây, vết đào đây. Vết đào còn mới tanh. To thế này. Chưa đào thì chưa ấy đâu. Quả này sắp chín rồi này. Quả này á? Quả này ăn được anh? Ăn được mà. Cái quả này gọi là quả gì đấy? Tiếng phổ thông thì không biết. Tiếng mình ấy. Quả ngọt. Quả nhót á? Quả ngọt. Quả ngọt à? Quả này ngâm rượu được không nhỉ? Không. Để mình ăn thử một quả này nào. Đang chát chát thôi mà. Chát rồi, còn nó chưa chín. Nó chín mới ngon. Đây, bên trong nó như này mọi người. Mời mọi người nhé. Quả ngoại bé này. Đúng rồi. Chát chát. Đây. Thôi, bỏ thôi, cây này ăn được thì người ta cũng ăn rồi đây này. Bao nhiêu dây xuống đây hết này. Sợ thế. Người ta ăn rồi anh. Kiểu gì người ta đào người ta cũng được rồi. Không chưa. Nó vẫn ở dưới này. Cây vẫn để Sâu quá. sâu quá. Thế mày xúc lên cầu ấy.
Sâu quá, mai đào đây này, dây đầy đây này, toàn đâm xuống đây thôi. Sao nó không đi ra lệch một tí nhỉ? Mình lấy nước lên cho bạn Tuyến uống đã mọi người ạ. Bạn Tuyến đang cộc cạch ở trên này là chắc là khát nước lắm rồi đấy. Bạn ấy chưa gọi đâu nhưng mà mình mang lên đây. Đâu nhỉ? Đấy, nghe thấy tiếng đào mà. Mình đi tìm theo tiếng đào nhé. Ôi trời. Không biết bạn đã trèo đường nào lên mọi người ạ. Đang đứng ở dưới tả ly đây này. Uống nước không bạn ơi? Ôi trời. Bạn lên đường nào đấy? Trên à? Để mình chạy. Thế nhưng mà có họ đào rồi. To. Được chưa? Ừ. Đào chắc cách đây tầm tuần rồi. Ở trên này còn mấy ấy mà anh Hiệu chưa đào thôi. Mấy giây. Để mình đi vòng lên ạ. Vòng lên cho bạn Tuyến ạ. Rồi. Cuối cùng mình cũng leo đến chỗ bạn Tuyến rồi. Ôi, bạn đào sâu lắm mọi người ở đây này. Bạn ơi. Đây, củ mai ở sâu này cơ mà. Không phải đơn giản đâu. Đang là một củ mè thôi các bạn ơi. Thôi, đào hố sâu này được một củ tiểu học này. Thế này. Một củ mè thôi. Tiểu học thôi. Nhưng vẫn còn mà. Còn củ bé thôi bạn ạ. Ôi, thua. Đây bạn đưa luôn cho tôi đi, tí rơi xuống dưới kia đấy. Đấy sắp rơi rồi đấy. Không biết được mà. Toàn tiểu học thôi à. Đưa từng cái một mà. Không ăn thua rồi. Củ này sắp biến hóa thành đất rồi mọi người ạ. Hôm nay ra đường à. Không đúng giờ. Chưa, tí có giấy khác củ to. Một củ to thì cây nó phải to, dây nó phải to cơ. Ôi, Quá mệt. không ăn thua. Không ăn thua. Toàn các em học sinh thôi. 86 mầm này. Nắng to lên rồi mọi người ạ. Chuẩn bị đến cho cơm trưa rồi đấy, 11 giờ kém rồi. Đây, 11 giờ kém rồi. Anh Hiệu thì đang ở dưới này, dưới hùm này mọi người ạ. Chả biết là có tìm thấy không. Hồi chắc là mình đi nấu cơm đợi anh em thôi mọi người ạ. Trưa rồi. Thì anh em đi đào thôi mình quay thế thôi. Rồi mình đi tìm chỗ nào đẹp đẹp thì mình kiếm củi nấu cơm nhá. Bạn nha. À nước ở cái khe nào nhỉ, bên kia à? Khe đằng bên dưới chỗ anh Hiệu kia đúng không? Dưới xe đây đúng không? Mình đi nấu cơm này. Tìm chỗ nào râm râm nấu cơm. Đây. Chắc là mình làm bếp ở đây. Lát ra mình nấu thức ăn, nấu các thứ xong thì mình mang vào chỗ râm này ngồi ăn mọi người. Giờ mình phải đi làm chiếm cái bếp, xong là mình đi tìm nước để vo gạo. Giờ mình làm cái bếp ở đây nhá. Rồi tí chín mình vào trong này ngồi ăn cho mát.
Đây, thực đơn bữa trưa hôm nay của anh em mình thì chỉ có một nồi cơm này. Hôm nay là ăn chay nhá. Một ít rau rừng, măng này lát mình sẽ nướng, và củ mài. Với lại trong ba lô mình còn hai con mì tôm, lát mình nấu mì tôm ăn với củ mài nhá. Ui, con này sao bị bóc lấy súp rồi này. Đây mình có hai gói mì tôm hảo nữa. Đây, giờ mình đang làm cái đống lửa kia để nướng măng mọi người nhá. Được thêm củ nào không? Bạn. Không được à? Hả? Được á, bác mang xuống cho bác Hiệu rồi. Đây măng làm sao mà chảy được, thoải mái. Bác Hiệu cho lên à? Chuẩn bị ăn cơm thôi mọi người ơi. Bác Hiệu về rồi đây. Cây gì đây anh? Hả? Cây này cây gì đấy? Thuốc. Cái thuốc à? Mang về ngâm rượu hay làm gì đấy? Thuốc dạ dày ấy. Cái này làm thuốc dạ dày à? Dế vàng ấy, đau bụng các kiểu ấy. Tiếng mình gọi là cây gì nhỉ? Có nhiều không anh? Có nhiều không? Nhiều đâu, có mỗi 3 cây này thôi. Anh mang về trồng à? Đây bây giờ anh mang trồng thôi. Còn cái kia chặt ra để làm thuốc, còn cái này thì trồng. Tốt phết đấy nhỉ, anh đi rừng cái gì cũng biết. Anh mà không thấy thì ông trở về rồi. Đi qua rồi. Nè. Rồi cháu nhìn mà thấy giống có lạ bác dạo làm gì có. Nhân sâm mọi người ạ. Sâm gì? Cái này họ biết mà. Thôi anh em mình tập trung nấu cơm đã nhá mọi người nhé. Đây, mang đây. Anh em mình có thêm 2 quả trứng mọi người ạ. Đây chắc trứng gà rừng hay sao ấy. Đấy, bác Hiệu nhặt dưới kia lên. Đấy, một ít rau rừng. Lại tí thôi nhỉ. Cụ này vẫn chưa được ăn lần nào mọi người ạ. Này anh em Tây Bắc hay ăn suất này, đi rừng ăn suất. Một tí thôi. Tí thế thôi, rửa xuống thoải mái, có cơm mà, có cơm, có cả mì tôm, có khoai sắn mà. Đây măng này. Khoai nữa, kéo còn nồi đây mà nhỉ. Măng nướng đây. Hút rồi, rút rích đi. Thì bóng có chó đâu, thì bóng thì bẩn rồi. Tí rồi mà xem tí đào một chùm nông giải ấy ra, cắt nữa cái bóng để gạo lưu vứt đâu hết. Đây bây giờ anh em tập trung ra khe để rửa đã mọi người ạ, rửa rau rửa các thứ đã. Cái này rau này sạch lắm à? Rau kia mang rửa đi em ơi, không nên đâu. Còn cái rau cút này không cần rửa lắm à? Hả? Rau cút không ăn đâu. Có chứ, ăn hết anh ạ, em thích ăn phết đấy. Thích ăn á? Có một vùng bé này tôi biết, thì lại đắp vùng to dưới kia nhỉ. Đắp kia được. Thôi thì vùng bé này cũng được, vùng bé này. Bên dưới. Hả? Bên dưới có vòi đây. Giữa bên dưới đây. Hả? Bên dưới này có vòi to lắm. Vòi to. Vòi mà có chỗ hở không? Có. Bên dưới này. Nè, để tang đây nè. Tang bữa. Thôi, một con dao ấy. Này, cái dao to đi. To, dao bé. Dao bé chứ bổ đôi nhá. Bé dù cái bé. Đây củ mài đây mọi người ạ. Như mình phải gọt rồi mới rửa. Cái thuyền gọt qua thế này được mà nhỉ. Gọt một phát thôi, gọt dài cho nó ra thôi. Chúng mình gọt rồi mà. Gọt cái này dễ không, sâu cũng được mà, không cần phải nông quá. Nông con nó có cái lớp vỏ này cứng lắm.
Nghe nước chảy như sướng nhỉ. Anh em mình đang bỏ cơm ra để lấy nồi nấu canh mì tôm khoai. Ôi thộp luôn. Ôi đẹp luôn. Ôi rồi quá ok luôn. Đẹp. Chiều này quá ok luôn chứ còn gì. Đây, rau rừng đây mọi người ạ. Một đống luôn. Anh làm cái gì cháu Nước ok. một nồi khoai vào trước. Hành cái sáu. Đâu này có đi tìm mấy cái que bé bé để cho nó cháy nhanh hơn thôi nhỉ. Đâu em lấy cái con Đây này, lên củi. vứt. Lên củi lên nhặt mấy cái bạp như thế này, cháy ầm ầm mà. Đây, trên này đây này. Trời ơi. Này. Thoải mái cháy à nè. Sao lại ở dưới rừng củi luôn nhỉ? Ôi nó mà lít nồi. Con kiến đốt tôi này bạn ơi. Nó ẻ thôi. Ai vì lấy. Đây, măng rừng nướng đây mọi người ơi. Ui sao bạn chặt phát này sâu thế. Ui này. Để mình bóc mình phải ăn cái này mọi người ạ, tận dụng hết. Chấm ớt Peru nữa là quá đẹp luôn. Đây, cái nồi ớt Peru này thì Cay nhá, siêu cay luôn nhá. Thắm mồm luôn. đây anh em có rau rừng đây, đang chế biến này. Món này Ăn. gọi là siêu cay. Ớt Peru đây. Cơm đây mọi người ạ, cơm cháy đít đây. Ui cơm này cháy đít ngon đấy. Ngon không bạn? Ngon không? Mới bị. Đây mời mọi người ăn măng rừng với mình nhá. Ui giời. Để mình chấm ớt Peru của anh Hiệu. Cay lắm. Ớt bỏ không cay thành vị ớt nữa. Ngon. Cay quá. Đây mọi người ơi. Khoai củ mài của anh em mình vừa ra lò này. Cái này thì ăn thì tuyệt vời rồi. Đây, nước chấm này, măng rừng đây, cơm cháy đây. Nên mẹ anh mình nấu thêm một mẻ nữa. Ok rồi chú ơi. Được chưa? Mẹ anh em mình ăn chay mọi người ạ. Xem cay không? Ngọt, ngon lắm. Tuyệt vời luôn. Ai da. Tuyệt vời không? Tuyệt vời luôn. Hôm nay không có thịt rồi mọi người ạ. Đói thịt quá này. Đây mời các bạn ăn trưa với mình nhá. Rồi anh em mình ăn đây. Ô, cái cây kìa, lấy cái cây về đi. Đâu? AB kìa. Hỏi gì rồi? Có cái cây mà. Chưa có cái rót. Xay luôn cần rót. Hả? Xay luôn cục luôn. Đắng mà. Mời mọi người ăn củ mài Nhá. nhá. Ăn cơm xong tí chơi chiến. Đói rồi. Bàn xong mà. Mẹ cháu hắn chiến cái này. Đợi mẹ cháu ra hắn chiến cái này. Cơm. Tuyệt vời luôn rồi. Cháy. Cơm hơi khô nhỉ. Khô nghe nó ngon. Chỉ vị ớt nữa. Đi măng rừng. Cái lá này bụi thôi bạn ơi. Hả? Không bụi không? Lật nó lên chứ. Tôi nhìn thấy là bảo không bụi đây này. Đây. Phấn của nó. Đúng rồi. Ôi. Nó cay lắm cưng. Mà này ăn ngon nhất. Ngon không? Ăn thay cơm này. Bở thật. Măng ngon. Thế, củ này ăn ngon hơn sắn nữa. Sắn không ngon bằng củ này không? Đào sáng nhiều. chim to. Quên mất mang xuống rồi ngon này. Tuyệt vời ông mặt trời. Ô, nhiều quá rồi. Cay lắm. Làm này ăn đây.
Cay các bạn ạ. Cay à? Ừm. Nóng. Tuyệt vời luôn. Thả đó. Kệ nó. Không đậy đâu. Cậu quên nó để gói mỡ cái vào. Phát này đi vào. Đâu Khi ta mày quay ăn lắm mọi người ạ. cái gói mỡ cái đâu nhỉ? Rồi món chính em mình lên rồi. Ui. Ôi xà. Ôi. Món này tổng hợp á. Anh em mình ăn kiểu dân tộc luôn. Dân tộc Mông ăn mẻn mén. Ôi trời ơi. Nè. Mụn nước đi. Trọt luôn đi. Mời mọi người nhá. À, nóng quá. Hơi nhạt nhỉ. Cho Ngon. cho nhạt thế thôi nhỉ. Cho cái này vào tí lại sợ Ôi. cay. Peru này. Ra hết lưới rồi. Cho cái Peru kia vào ăn không được đâu. Mọi người ạ, ăn cái ớt này là ớt anh rang lên xong là giá ra đúng không? Rang không có giá. Rang không giá ra. Trộn với muối, ăn thơm cay. Càng cay ăn càng cuốn mọi người ạ. Không bỏ được. Ăn cuốn lắm. Ai da. Em vẫn thích ăn. Ăn lên đấy. Nào. Ôi trời. Có con dao không nhỉ? Có đều rồi. Dạ. Làm tôi đũa. Ôi, mới nóng. Làm tôi đũa, ăn mì tôm. Đây. Đây này. Thiếu gì? Anh em mình ngồi một chỗ vẫn có đũa ăn mọi người. Cay quá. Cay quá các bạn ạ. Còn chơi. Cay lắm. Đồ Peru. Cay. Ôi ôi. Ông nào cũng sụt xịt hết rồi mọi người ạ. Dính hết vào đây rồi. Ôi xà, ngon. Thì như ngay từ đấy các bạn ạ. Ayo. Nóng quá. Này, ăn cơm cháy. Cơm cháy chấm ớt. Mà ăn nóng này nó ớt để ra hết mà. Cay hết. Cơm cháy chấm ớt. Ngon lắm các bạn ạ. Úi dồi. Ngon lắm. Nóng vừa cay. Về quá. Rau bên dưới này. Ôi. Đầy quá. Rau rừng. Rau rừng ăn trên rừng. Thành người rừng. Mì tôm công nguội nhá. Mọi người được ăn món này. Chứ anh em mình tuổi thơ cũng ăn mà bây giờ cũng vẫn ăn thôi.
Nóng lắm các bạn. Nóng quá. Nóng quá, mình phải nghỉ ngơi một tí nữa mình mới ăn được mọi người ạ. Ôi ôi. Bỏng lưới rồi. Video anh em mình cũng xin kết thúc ở đây thôi mọi người ạ. Hôm nay anh em mình đi đào măng ăn, mình không có đào măng về mọi người. Anh em mình đang trên đường về rồi. Cảnh đẹp, mọi người ơi, cảnh đẹp tuyệt vời này. Đẹp chưa? Bạn